Lạy Thiên Chúa là Cha toàn năng hằng hữu, vô cùng nhân từ. Xin Chúa đoái thương, tha thứ mọi lỗi lầm mà các chiến sĩ trần vong Hoa Kỳ tại Việt Nam đã phạm khi còn sống vì yếu đuối. Nhờ lòng nhân từ của Chúa, xin hãy ban cho họ hạnh phúc vĩnh cửu của nước Chúa. Xin Chúa đoái nhìn mà ban phúc lành cho những hy sinh vì nghĩa của các chiến sĩ Hoa Kỳ này khi họ giúp bảo vệ dân Việt Nam chúng con khỏi sự xâm lăng và thống trị của chế độ Cộng sản. Chớ gì nhờ phúc lành của Chúa mà những hy sinh của các chiến sĩ Hoa Kỳ này không uổng phí, nhưng góp phần giúp đồng bào Việt Nam của chúng con sớm có ngày phục hồi lại mọi nhân quyền và dân quyền của mình, thoát khỏi chế độ Cộng sản độc tài đàn trì và tự do xây dựng một quốc gia Việt Nam thực sự dân chủ và phú cường. Xin Chúa gìn giữ đất nước Hoa Kỳ, tổ quốc của những chiến sĩ này, để quốc gia này luôn là biểu tượng thực sự của một nền dân chủ chân chính, một nền dân chủ vững mạnh nhờ xây dựng trên luật luân lý phổ quát mà Chúa đã khắc ghi trong bản tính loài người khi dựng nên họ. Sau cùng, xin Chúa an ủi và nâng đỡ gia đình, người thân và bạn hữu của những chiến sĩ trần vong Hoa Kỳ tại Việt Nam cũng như mọi nơi khác. Xin nuôi dưỡng nơi họ niềm hy vọng có ngày gặp lại trong nước Chúa những người thân yêu đã qua đời. Chúng con nguyện xin những điều này nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa, Chúa chúng con. Amen.